còn đồng phạm từng giữ nhiều chức vụ cấp xã tại một số địa phương ở Tiền Giang. Một số bị cáo là cán bộ công an. Ngày 24 tháng 6, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang xét xử sơ thẩm vụ án 24 bị cáo là các cán bộ của xã về tội danh đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 4 2023, Lô Tuấn Tài được thuê làm dịch vụ hỗ trợ đăng ký xe cho các cá nhân có nhu cầu mua bán xe. Quá trình thực hiện thủ tục đăng ký xe tại tỉnh Tiền Giang, Tài cùng đồng bọn đã câu kết với các cán bộ thuộc Ủy ban Nhân dân xã tỉnh Tiền Giang là Nguyễn Hữu Hạnh, Hồ Minh Tuấn, Hồ Văn Liền, Trần Văn Khuê, Đặng Tiến Duẫn, Lê Ngọc Sơn, Hồ Minh Phương, Tô Khánh Hoàng, Lê Ngọc Sơn, Lê Thành Mẫn là các cán bộ công an cấp xã trên địa bàn tỉnh Tiền Giang và tỉnh Kiên Giang để cấp 9.280 tài liệu giả là giấy phép mua bán tặng cho xe, hợp đồng mua bán và quyết định trưng cầu giám định xe máy. In the addition, during the process of the carrying out the motorbike borrowed Tài collected and the property gave the money to Command Police Office Nguyễn Văn Cúc and the Nguyễn Minh Quân to the Europe. The ingredient and the document added the data in the V2 registration system according to the motorcycle registration. The car after being repaid by Thượng and Danh whether consistent with the information about the undocumented village the hit accomplished and the actually as the common level police the bring and total amount over million VND including giving pet more than million VND giving quân over million. Sau đó Tài cùng Thương, Khánh, Danh và mình bán lại các xe không hợp pháp cho người khác, thu lợi bất chính số tiền lớn. Ngoài ra, trong quá trình thực hiện thủ tục đăng ký xe, Tài câu kết và nhiều lần đưa tiền cho các cán bộ công an xã là Nguyễn Văn Cược, Vinh Nhân để bỏ qua các lỗi trong hồ sơ đăng ký, hiệu chỉnh dữ liệu trong hệ thống đăng ký xe theo giấy